tôi là Thắng. Trong cái video hướng dẫn ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách làm cái con ruồi từ lá dừa nước. Nếu như các bạn không có lá dừa nước thì các bạn có thể lấy lá dừa, lá cây cọ, lá cây cau vua, nói chung là tất cả những cái lá mà có định dạng giống như lá dừa. Các bạn cũng có thể lấy giấy. Bây giờ các bạn quan sát cái cách tôi làm. Với cái con ruồi này kích thước của nó rất là nhỏ nên là chỉ cần cái bản lá nhỏ thôi. Đấy, cái bản lá to như này thì các bạn phải cắt loại đi. Thì theo tôi thì cắt đến độ khoảng 3 ly 4 ly thôi. Các bạn quan sát này, cái phần lá này tách ra nhé, tách ra như này thì nó có cái phần sống này, thì các bạn lược bỏ cái phần sống này ra. Các bạn cắt này, các bạn quan sát cái cách này, cắt hai về phía hai đầu này nó đều bé lại nhé, còn ở giữa này nó to, xong hai về phía hai phần đầu ấy thì nhỏ lại. Thì tôi sẽ giải thích sau. Đây, chúng ta cần một cái đoạn như này, một cái lá này thì tôi nghĩ là làm được rất là nhiều con ruồi đấy. Các bạn quan sát tiếp này, các bạn quan sát này, sau khi dọc lá này, sau khi tôi đã dọc lá này, các bạn dùng một cái đoạn dây đồng hoặc là dây thép như thế này, các bạn chia ra cái lá dài, các bạn chia ở cái phần giữa này, các bạn đặt cái dây đồng vào đây nhé, cái dây đồng vào đây. Về cái cách đan này các bạn quan sát chú ý này, chụp kéo xuống này. Đó, bên đây cũng vậy nhá này, chụp và kéo xuống này. Đến đây này các bạn tiếp tục này, bẻ lên này và bẻ hướng về phía đằng trước này, thì hướng về phía bên tay phải nhá, sao cho cái này là thành một cái đường thẳng này. Các bạn quan sát này, tiếp tục các bạn chụp và kéo xuống nhau này. Bên đây cũng vậy nhá này, bẻ lên là một bước này và lại bẻ về hướng về phía đằng tay phải này. Đó, đây nhá, và lật lại. Về cái cách đan ấy thì nó giống y xì cái con cọc cào nha các bạn nhé. Đấy, các bạn có thể xem hướng dẫn con cọc cào ấy. Nói chung là trong những cái sản phẩm của tôi thì ứng dụng cái kiểu đan này rất là cơ bản. Đây là con ruồi này các bạn này. Cái con này tôi làm bằng cái lá này, nhưng mà phơi khô các bạn nhé. Đến đây các bạn này, các bạn cắt dùng kéo nhé các bạn. Cắt cho mình lấy một cái đường rất là nhỏ để làm chân của nó đấy, để làm sau này để làm chân con ruồi. Cắt này rồi tiếp tục bẻ lên này, bẻ hướng về đằng trước này, chụp vào này. Rồi bên kia cũng vậy nhé. Các bạn nhé, các bạn lại tiếp tục cắt cho mình tiếp tục cái chân nữa. Lên này, bám sát lá này là một động tác nhá, bẻ hướng về đằng trước này, hướng về tay phải này, đây là tôi đang làm cái phần bụng của con ruồi.
cũng vậy này các bạn này, tiếp tục này, chụp xuống kéo xuống nhé. Kéo chặt chẽ này. Lại là cái động tác bẻ lên này các bạn này, bẻ lên nhá, bẻ lên này, và đây bẻ hướng ra đằng trước này. Chụp cái vòng này là vòng cuối đấy, tiếp tục nha. Đây cũng vậy, rất dễ thôi, nhưng bạn đã biết làm con cào cào rồi thì cái con này trăm qua các bạn làm được. Có điều là cái con này nó bé xíu thì các bạn thực hiện cái động tác của nó thì phải khéo léo một chút. Đến đây chào, đây bẻ vào cái này xuống các bạn nhé. Sau khi bẻ phập cái này xuống các bạn, ta lấy kéo ta bấm cái này đi, là định là làm như kiểu phim mồm nó. Những cái dây đầu dây này các bạn cũng cắt nó đi luôn nhé. Cái này cắt kéo không vào chân nữa. Tôi cũng có lập một cái kênh YouTube mới đấy, đấy là cái kênh Thắng Ecody đấy các bạn. Trên cái kênh đấy thì hướng dẫn nó phong phú hơn trên mọi chất liệu các bạn nhé. Đây cái phần này của các bạn, cắt kéo không vào chân của nó nhé. Hai cái chân này đằng trước này, các bạn bẻ lên về phía đằng trước này. Bây giờ thì các bạn chưa hình dung ra được đâu. Chân đằng sau này, quặp ra đằng sau. Quan sát cái cách bẻ chân nhá, cái bẻ chân này là khá là quan trọng này. Cái chân này nhìn nó giống hay không, nó ở cái chân này, nó cũng quyết định ở cái chân này.
thuốc, hoặc là một cái miếng cái bóng nhựa dày này. Đây là tôi tận dụng mà không biết nó là cái gì. Thì các bạn quan sát cái cách tôi cắt cánh này. Đây các bạn bèo gập đôi vào nhé, bèo gập đôi vào cắt cho nó được luôn, nó được cả hai luôn đều. Đây thì các bạn cắt chéo lên một phần thôi. Cái góc ngoài các bạn hơi uốn cong một chút. Cái đường này các bạn cắt nó hơi cong này nhé. Nó cũng đẹp ở cái phải cánh này các bạn. Nó cũng giống khoảng cánh này. Đấy rồi, đây các bạn bấm đi. Các bạn bấm đi nhá, các bạn đo xem nó vừa không này. Cái này các bạn để xuống như này nó giống hơn nhá. Sau khi làm cái gắn cái mắt vào là xong các bạn ạ.